Trong bản vẽ cơ khí, có một thứ rất nhỏ. Nó chỉ chiếm đúng một dòng ghi chú ở góc bản vẽ. Thậm chí, rất nhiều kỹ sư thiết kế còn nghĩ rằng cái này là việc của xưởng, không liên quan đến mình. Nhưng chính dòng ghi chú nhỏ đó đã khiến không biết bao nhiêu kỹ sư phải trả giá. Nỗi đau này, chỉ những người từng trải qua rồi mới thật sự hiểu. Bởi chi tiết làm ra, đúng kích thước, đúng vật liệu, đủ độ cứng, lắp vào máy chạy ngon lành, nhưng rồi vẫn phải tháo ra làm lại. Chỉ vì một lý do tưởng chừng như rất ngớ ngẩn, sơn sai chỗ. Mà sai bề mặt, hoặc chi tiết không được phép sơn, thì lại chỉ thị cho sơn. Với kinh nghiệm làm thiết kế cơ khí nhiều năm của tôi có thể nói thẳng một điều. Những lỗi như thế này, gần như dự án nào cũng từng gặp phải, ít nhất một lần. Và mỗi lần như vậy, nó không chỉ tốn tiền. Nó tốn thời gian, tốn công sức, và đặc biệt là rất ức chế. Có bạn nào từng bị cấp trên gọi lên chỉ vì sai chỉ thị sơn màu chưa? Có ai từng phải xuống xưởng, đứng cả ngày chỉ để cạo sơn, chỉ vì bản vẽ thiếu đúng một dòng ghi chú không? Nếu đã từng rồi, thì bạn sẽ hiểu vì sao xử lý bề mặt thép không phải là chuyện phụ. Trong cơ khí, xử lý bề mặt quan trọng không kém so với việc chọn đúng mác thép. Bởi máy móc, thiết bị luôn làm việc trực tiếp với môi trường xung quanh. Và chính môi trường đó mới là thứ làm chi tiết rỉ sét, kẹt cứng, mòn từ bề mặt, phá hỏng máy trước khi lõi thép kịp gãy vì không đủ độ cứng. Vậy nên trong video hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau đi rất sâu vào một chủ đề mà nhiều người thường bỏ qua. Đó chính là xử lý bề mặt thép, tức là sơn và mạ kim loại. Để sau video này, bạn không còn phải hối hận chỉ vì một dòng ghi chú nhỏ trên bản vẽ nữa. Vậy bản chất xử lý bề mặt thép là gì? Xử lý bề mặt thép không phải để làm cho chi tiết đẹp hơn, mà để giải quyết 3 nguyên nhân phá hỏng chi tiết máy nhanh nhất, ngay cả khi bên trong thép vẫn còn rất khỏe. Nguyên nhân thứ nhất, ăn mòn từ môi trường. Thép khi tiếp xúc với không khí ẩm, nước, hóa chất hoặc hơi muối sẽ xảy ra phản ứng điện hóa trên bề mặt. Ban đầu chỉ là rỉ rất nhẹ, nhưng theo thời gian, lớp rỉ này ăn sâu, bóc tách vật liệu, làm giảm tiết diện chịu lực. Chi tiết không gãy ngay, nhưng tuổi thọ bị rút ngắn âm thầm. Nguyên nhân thứ hai, mài mòn do ma sát cơ học. Trong quá trình làm việc, các bề mặt thép trượt lên nhau, quay tương đối, hoặc tiếp xúc lặp đi lặp lại, nếu bề mặt không được bảo vệ, lực ma sát sẽ bào mòn trực tiếp kim loại nền. Kết quả là khe hở tăng dần, độ chính xác giảm, rung động tăng và hỏng dây chuyền phía sau. Nguyên nhân thứ ba, tuổi thọ giảm do suy thoái bề mặt. Rất nhiều chi tiết không hỏng vì lõi thép yếu, mà hỏng vì bề mặt bị oxy hóa, bị chảy xước, bị ăn mòn cục bộ, hoặc bị mòn không đồng đều. Khi bề mặt xuống cấp, ứng suất tập trung tăng lên, nứt mỏi xuất hiện sớm và chi tiết chết yểu trước thiết kế. Chính vì vậy, xử lý bề mặt thép không phải là công đoạn phụ, mà là lớp bảo vệ cuối cùng giữa thép và môi trường làm việc. Và hiện nay, trong cơ khí, có hai con đường hoàn toàn khác nhau để giải quyết những vấn đề này. Đó là sơn bề mặt thép, tạo lớp ngăn cách giữa thép và môi trường, và mạ kim loại lên thép, thay đổi trực tiếp bản chất bề mặt tiếp xúc. Hai con đường này không thay thế cho nhau. Nếu chọn sai, không chỉ không bảo vệ được chi tiết mà còn khiến sơn bong, mạ chóc, ăn mòn nhanh hơn và toàn bộ công đoạn phía sau phải trả giá. Sơn bề mặt thép về bản chất không phải là gia cường thép, mà là tạo ra một lớp màng cách ly giữa thép và môi trường xung quanh. Lớp sơn này có nhiệm vụ ngăn thép tiếp xúc trực tiếp với oxy trong không khí, hơi ẩm, nước và hóa chất ăn mòn. Nói cách khác, sơn chỉ bảo vệ khi nó còn nguyên vẹn. Và đây là điều rất nhiều người hiểu sai. Sơn không làm việc thay thép, chỉ cần một vết chảy xước, một cú va đập cục bộ, hoặc một bề mặt lắp ghép có cọ sát, lớp sơn mất tác dụng ngay lập tức. Vì vậy, thông cùng một thiết bị máy móc, không phải bề mặt nào cũng được phép sơn. Chúng ta cần phân biệt rất rõ ranh giới sau đây. Thứ nhất, những bề mặt sau đây được phép sơn: bề mặt kết cấu, bề mặt bao che. Ví dụ như khung máy, bệ máy, vỏ tre, tấm cover, mặt ngoài không làm việc. Những bề mặt này không cọ sát, không yêu cầu độ chính xác, không truyền lực trực tiếp. Sơn ở đây là đúng chức năng, chống rỉ, bảo vệ môi trường và nhận diện thiết bị. Thứ hai, những bề mặt sau đây tuyệt đối không được sơn: bề mặt làm việc, tức là những bề mặt chức năng. Nó bao gồm mặt trượt, mặt lăn, mặt tiếp xúc lặp lại, bề mặt chịu va đập cục bộ. Ở những vị trí này, nếu sơn sẽ bong. Mặt sơn sinh ra, làm mài mòn ngược chi tiết còn lại, gây kẹt và phá hỏng độ chính xác. Sơn ở đây không bảo vệ, sơn ở đây là nguyên nhân gây hỏng. Vậy đối với bề mặt yêu cầu độ chính xác thì chúng ta phải làm gì? Với những bề mặt gia công chính xác, ví dụ như mặt lắp ổ bi, cổ trục, trục dẫn hướng, bề mặt định vị, bề mặt cần dung sai chặt, những bề mặt này không được phép thay đổi kích thước, không được bong tróc và phải làm việc lâu dài. Do vậy sơn hoàn toàn không phù hợp. Thay vào đó, phải sử dụng xử lý bề mặt dạng mạ, ví dụ như mạ chrome cứng, mạ niken hoặc các lớp phủ kỹ thuật tương đương. Vì các lớp mạ này bám trực tiếp vào kim loại nền,
chịu mài mòn, chịu va đập và vẫn đảm bảo độ chính xác hình học. Tóm lại, sơn chỉ nên dùng cho những bề mặt không làm việc. Còn những bề mặt chịu cọ sát, chịu va đập hoặc đòi hỏi độ chính xác, nếu còn sơn là đang thiết kế sai. Trong thiết kế cơ khí, không phải sơn nhiều là tốt, mà là sơn đúng chỗ và không sơn đúng chỗ. Nếu sơn bề mặt thép là tạo một lớp áo bên ngoài, thì mạ kim loại là thay đổi trực tiếp bản chất của bề mặt thép. Đây là điểm khác biệt cốt lõi nhất giữa sơn và mạ. Vậy bản chất của mạ kim loại là gì? Mạ kim loại là quá trình phủ lên bề mặt thép một lớp kim loại khác thông qua phản ứng hóa học hoặc điện hóa. Lớp mạ này bám chặt vào kim loại nền, không bong như sơn, không tạo mạt và có thể làm việc trực tiếp trong cơ cấu máy. Vì vậy, mạ được dùng cho bề mặt làm việc, còn sơn thì không. Trong mạ kim loại cũng có nhiều loại, nếu dùng đúng chỗ mới sống. Một, mạ kẽm có mục tiêu chính là chống ăn mòn. Kẽm là kim loại hy sinh, nghĩa là khi có ăn mòn điện hóa, kẽm sẽ bị ăn mòn trước thép. Đây là lý do mạ kẽm rất hiệu quả trong môi trường không khí ẩm, nhà xưởng, ngoài trời. Ứng dụng điển hình của mạ kẽm: bu lông, đai ốc, thanh gen, giá đỡ, khung phủ, chi tiết kết cấu nhỏ. Nhưng cần nhớ một điều, mạ kẽm không chịu được ma sát, không dùng mạ kẽm cho mặt trượt, cổ trục, bề mặt lăn, chi tiết chịu tải động. 2. Mạ niken là bước trung gian giữa mạ kẽm và mạ chrome. Lớp niken cứng hơn kẽm, bền hơn sơn, bề mặt mịn, chống ăn mòn tốt. Mạ niken không phải để chịu mài mòn nặng, nhưng rất ổn định cho môi trường sạch. Ứng dụng điển hình của mạ niken: chi tiết máy trong phòng sạch, gá lắp, đồ dích, chi tiết tiếp xúc tay người, chi tiết yêu cầu bề mặt sạch, không bong tróc. 3. Mạ chrome, đặc biệt là mạ chrome cứng, được sinh ra để làm việc. Lớp chrome rất cứng, chịu mài mòn cao, chịu va đập cục bộ và giữ kích thước tốt. Đây là lớp mạ thay thế sơn trong các bề mặt chức năng. Ứng dụng điển hình của mạ chrome: trục dẫn hướng, cổ trục, piston, thanh trượt, bề mặt lắp ổ bi. Tuy nhiên, mạ chrome đắt, khó sửa và phải chỉ định rất rõ trên bản vẽ. Với các thiết bị làm việc trong clean room, tức là trong phòng sạch, thì có một nguyên tắc gần như bất di bất dịch là cấm sơn. Vì sao? Sơn dù tốt đến đâu vẫn có thể bong vi hạt, lão hóa, sinh bụi và gây nhiễm bẩn. Trong clean room, một hạt bụi nhỏ cũng đủ phá hỏng cả quy trình. Thay vì sơn, người ta sẽ chọn mạ niken cho chi tiết thép cần bề mặt sạch, mạ kẽm trắng, kẽm chromat cho bu lông, chi tiết phụ, hoặc dùng thép không rỉ SUS ngay từ đầu. Với clean room, vật liệu tốt ngay từ đầu luôn rẻ hơn sửa lỗi về sau. Sau đây chúng ta sẽ làm phép so sánh nhanh giữa sơn với mạ kim loại. Sơn rẻ, đẹp nhưng chỉ bảo vệ khi không làm việc. Mạ đắt hơn, khó hơn nhưng làm việc cùng chi tiết máy. Trong thiết kế cơ khí, sai xử lý bề mặt không chỉ làm xấu máy mà có thể giết chết cả thiết kế. Hãy nhớ, sơn là để che, mạ là để làm việc. Và với clean room, nếu còn sơn thì bạn đã chọn sai ngay từ đầu. Kết luận, trong cơ khí, chi tiết rất hiếm khi hỏng vì lõi thép yếu. Phần lớn hư hỏng bắt đầu từ bề mặt làm việc. Ăn mòn không tấn công từ bên trong, nó bắt đầu từ bề mặt tiếp xúc với môi trường. Mài mòn không phá hủy toàn bộ chi tiết ngay lập tức. Nó gặm dần từng micron trên bề mặt, sai lệch kích thước, cong vênh, kẹt cứng, nứt gãy, rất nhiều khi không phải do tính toán sai, mà vì ngay từ đầu, bề mặt đã bị xử lý sai. Sơn đúng chỗ là bảo vệ, sơn sai chỗ là tự phá máy, mạ đúng loại là cho chi tiết làm việc bền bỉ, mạ sai loại là tạo ra rủi ro tiềm ẩn. Và với clean room, chỉ một quyết định sơn sai cũng đủ phá hỏng cả hệ thống. Vì vậy, thiết kế tốt không dừng lại ở việc chọn thép. Nó bắt đầu từ việc hiểu đúng bề mặt nào cần làm việc, bề mặt nào cần bảo vệ và xử lý bề mặt đúng ngay từ bản vẽ thiết kế. Trong cơ khí, chi tiết tốt không phải là chi tiết cứng nhất, mà là chi tiết làm việc ổn định nhất, lâu dài nhất trong đúng môi trường mà nó được sinh ra để phục vụ. Video hôm nay đến đây là hết. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe.